Trước mắt anh chị đang thấy là bề mặt đá tinh thể dành cho mặt ban đảo nhé anh chị. Dạ, vân đá đấy. Chị có thể thấy cái lỗ bóng của nó. Thì sẽ bao gồm mặt mặt lớn 1m8 và mặt nhỏ bên này nữa anh chị. Dạ. Sẽ có cả mẫu ấy, mẫu gửi cho khách hàng xem nữa này. Bên Camesto sẽ luôn gửi mẫu cho khách hàng xem mẫu, đảm bảo là đường vân đúng như những gì mà khách hàng yêu cầu đó.